cháo ở kia nó kê em lấy cái nồi ở chợ mới kìa, ngon thật. Ước gì có ai đó bán mì cho ăn. Hay quá, uống hết mì. Uống hết này mì luôn thì nhắm chó, yêu ăn chó. Anh về anh. Anh hết mì. Không lặng món đấy. Đúng anh sạch mì. Đi ăn chó luôn. Ôi, không được. Đây, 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 đây. Đâu gì em quan đâu. Bỏ mì không? Gì? Bỏ mì đi. Hết mì. Bỏ mì, mì gì à? Mì đấy là người, có người khác ăn. Chưa ăn cả anh đừng có bịp. Của em à? Yeah, chào rồi bọn em chào em gái anh bảo là em bón mì cho em gái anh đúng không? Anh nào em bón mì thì em phải làm thôi. Còn thì anh không được làm như thế. À, đẹp. Nhưng mà em lấy bát đi. Đây, em lấy bát đi. Không tỉnh cháo miên. À quên. Quên. Cái này chưa chín đâu. Em chỉ bát đi. Gương mặt của bát đậu. Mày ơi. Dạ em xin. Lấy bát đi được. Rồi cho mình xíu phân đồ nhá. Dạ không, anh để ra cám đi, để bắn mì ăn được. Sao em tí nước súp. Ừ, chị che mặt vậy đó. Người mặn rồi. Gương mặt nó phiền thắng. Như này á? Mặn đâu em? Cho em xin một bát mì nhá. Chị đây hả? Kìa, cha kìa. Đây nha, bón. Bón ra nha. Nào, quay nó quay bát mì nhưng mà em lấy hội cái bát được không? Cái gì đây? Bát mì đi đâu? Cứ ngẩng lên. Biết à? Ngẩng lên. Ơ? Em bị điên à? Cứ ngẩng lên. Thổi lên. Cứ ngẩng lên. Ngẩng lên. Em bị dồ à? Ăn gì không? Cứ ngẩng lên. Bốn thử ta. Nhanh nhanh. Nhanh. Ôi chọc chít chọc vào lỗ mũi. Sao không thả lỗ mũi ra luôn? Ngon không? Dở quá à? Mì còn chưa chín. Chín thế rồi. Ước gì có ai bán cá ngăn. Không, em phải bán ước gì quá bóc tôm chứ mà. Cá chưa chín. Chín rồi. Tớ bỏ vào. Nó đi. Đấy, trái này. À đây. Em phải ước gì quá bóc tôm chứ mà. Này này, có bóc tôm bán rồi. Tôi mở cho chị. Ai mà uống trợ tiếp. Kéo say. À đứ. Nguyên ơi. Nguyên ơi. Tôi còn ra cái này, bạn ơi, có xương. Ô, bạn nâng hỏa Nguyên rồi. Kéo say. Đừng nhúng quá nhỉ. Cái cầu xương không ăn được. Ăn được. Mà anh phải nhè dưa em ăn chứ. Dở. Anh làm ở xấu quá. Anh ngồi chơi nhé. Ờ. Trước. Hả? Anh ngồi chơi. Hân ơi. Rồi. Nếu ngày hôm nay Hân về, anh không đi ăn với mày nữa. Mày ngủ đây, mày say rồi. Tốn đây. Vợ. Hân ơi. Nó có vợ bầu. Hân ơi, vợ bầu. Đúng là dai bón cho ăn ngon. Nhà đây mà. Em đi taxi.